Đây là một trong số ít những kẻ thù tự nhiên của loài ong trong thế giới sinh vật. Ngay cả khi phải đối mặt với những đợt tấn công tập thể từ bầy ong, nó vẫn giữ được vẻ bình thản, không hề nao núng. Đây chính là kẻ thù số 1 của loài ong mật, chim ưng săn ong. Để có thể đột nhập sâu vào tổ ong và ăn những ấu trùng cùng mật ong bên trong, chim ưng săn ong đã tiến hóa nên một cấu trúc cơ thể đặc biệt, nhỏ gọn và linh hoạt. Mặc dù chúng rất hiếm khi ăn ong trưởng thành, nhưng nếu con ong nào quá liều lĩnh chọc tức nó thì cũng chỉ là món ăn vặt tiện miệng mà thôi. Lý do khiến chim ưng săn ong không sợ bị ong đốt là nhờ vào bộ giáp bảo vệ được thiên nhiên thiết kế riêng cho nó. Lông của chúng ngắn và khít, bên dưới còn được phủ thêm một lớp lông tơ dày, tựa như một bộ áo giáp kiên cố khiến ngòi của ong không thể xuyên qua. Ngoài ra, trên mặt của nó còn có lớp màng mỏng bảo vệ mắt, giúp che chắn tròng mắt một cách chắc chắn, tránh bị ong làm tổn thương. Nhờ những cơ chế phòng thủ thiên phú ấy, nó hoàn toàn không sợ những cú đốt của bầy ong nhỏ bé. Tuy nhiên, so với ong mật, ong vỏ vẽ lại là đối thủ không hề dễ đối phó. Là loài ong lớn nhất trong họ ong, chúng có thể dài tới 4 cm, cá thể lớn nhất thậm chí đạt gần 6 cm. Nhưng ai từng bị ong vỏ vẽ đốt đều biết, nọc độc của chúng chứa các enzyme có tính ăn mòn cực mạnh, có thể phân hủy mô cơ thể người. Nếu không được chữa trị kịp thời, vết đốt có thể dẫn đến tử vong. Còn những sinh vật béo bở bên trong tổ chính là ấu trùng ong vỏ vẽ. Để phát triển thành ong trưởng thành, chúng phải liên tục được cho ăn. Mỗi ấu trùng đều có 2 chiếc răng cửa sắc nhọn. Chúng sẽ không ngừng cọ sát vào thành tổ để báo cho ong thợ biết rằng mình đang đói. Khi nhận được tín hiệu đó, ong thợ lập tức bay vào rừng sâu để tìm thức ăn cho ấu trùng, và mục tiêu của nó lần này chính là tổ ong mật hoang dã trong rừng. Dù thân hình của chúng chỉ bằng một nửa so với ong vỏ vẽ, nhưng nhờ vào lợi thế số lượng đông đảo, ong mật khiến ong vỏ vẽ không dám hành động hấp tấp. Vì vậy, ong vỏ vẽ chỉ còn cách trấn giữ bên ngoài, đứng chờ ở cửa hang, định dùng cách phục kích trên không để bắt những con ong rừng bay về tổ. Phương thức này thoạt nhìn có vẻ khó khăn, nhưng thực tế lại không hề đơn giản chút nào. Dẫu vậy, vẫn luôn có vài con ong xui xẻo, mắt kém, vô tình lao thẳng vào miệng tử thần. Ngay khi tóm được con ong vỏ vẽ không hề dừng lại, mà lập tức mang chiến lợi phẩm bay thẳng về tổ. Do con mồi quá lớn, ấu trùng không thể ăn trực tiếp được. Vì vậy, trước khi cho ăn, ong thợ sẽ xé nhỏ xác con mồi, vo tròn lại thành từng viên thịt nhỏ, giúp ấu trùng dễ tiêu hóa hơn. Sau khi ăn no, ấu trùng sẽ nhả ra những sợi tơ mảnh, từ từ đan thành chiếc kén để phát triển thành ong trưởng thành. Đối với chim ưng săn ong, ấu trùng, sáp ong và mật ong trong tổ đều là những món ngon hiếm có. Với móng vuốt sắc ở chân và chiếc mỏ cứng khỏe, chim ưng nhanh chóng phá vỡ lớp vỏ tổ ong, rồi bắt đầu ăn ngấu nghiến một cách thỏa mãn. Lúc này, ong vỏ vẽ mới nhận ra mối nguy đang ập đến và lập tức phản công quyết liệt. Thế nhưng, những đòn tấn công ấy chẳng thể gây hại cho chim ưng, ngược lại chỉ khiến nó thêm tức giận, và trong cơn giận dữ, nó đã phá hủy toàn bộ tổ ong. May mắn thay, giữa đống tàn tích của tổ ong, một nữ hoàng ong vỏ vẽ mới đã được sinh ra. Nó sẽ dẫn dắt những con còn sống sót này tái thiết lập lại vương quốc đã sụp đổ. Chỉ có điều, khi công trình hoàn tất, rất có thể kẻ thù là chim ưng săn ong sẽ lại một lần nữa xuất hiện.